Người ta làm được bạn cũng làm được. Thậm chí bạn có thể làm tốt hơn. Chỉ cần bạn đừng bỏ cuộc sớm. Bạn muốn có thành quả, vậy thì phải chịu được nỗi đau của rèn luyện. Muốn bứt phá thì phải chấp nhận vượt qua giới hạn chính mình. Không có nỗi đau thì chẳng có giấc mơ nào trở thành hiện thực. Đáng tiếc thay, nhiều người buông xuôi ngay trước khoảnh khắc quan trọng nhất. Ngay lúc họ sắp chạm vạch đích, họ quay đầu. Ngay lúc cánh cửa sắp mở, họ gõ lần cuối rồi bỏ đi. Đừng như họ. Nếu bạn đang mệt, hãy nghỉ. Nhưng đừng dừng lại. Nếu bạn đang nghi ngờ, hãy nhớ lại lý do